Good morning, everyone around the world. Welcome to our global live stream number 36. My name is Hakao, and I'm going to be the host. So happy Monday, everyone who is living in Asia, and happy Sunday to those who are living in America and Latin America. I hope you have a wonderful weekend. You had a wonderful weekend, and look forward to a fruitful week forward going ahead. So today we're going to meet a special guest from Hanoi, but before we're going to do so, I would like to remind you that for those who have completed class 1, please don't forget to register for our class 2. Happening on October. Today's live stream is my great pleasure to bring to you a special guest from Hanoi. She's an artist specialized in painting and sculptures, and she has been practicing for that to her, and she has changed a lot since she practiced NLG. So it's my great pleasure to bring to you global audience Miss Kim from Hanoi. Hello cô Kim, con chào cô ạ. Cô xin chào cháu, cô chào chú Phúc, chào tất cả gia đình NLG và toàn bộ gia đình NLG Việt Nam và thế giới ạ. Năm nay cô tên là Trần Thị Kim, 63 tuổi. Cô đã học xong lớp 3 được đúng hôm nay là 2 tháng rưỡi. Dạ, cháu sẽ dịch cho khán giả quốc tế cô nha. Cô nói một vài câu, sau đấy cháu sẽ dịch cho khán giả quốc tế ạ. All right, hello everyone. My name is Trần Thị Kim from Hanoi. I would like to say hello to those who are watching. Would like to say hello to Mr. Lee. I would like to say hello to the 3 years old, and I have been practicing energy for 2 months and a half. Dạ, cô có thể chia sẻ với cả mọi người rằng cô đã đến với Energy như thế nào không ạ? Cô là vẫn được người bạn ý gửi cho cái đường link của khí công lý đạo. Thế thì hôm ý người bạn mới lại gửi cho cô một cái đường link ý, thì cô cứ đến cái giờ nó muộn tí cô mới xem. Thế là đến lúc cô xem thì cô thấy cái đường link là NLG vi diệu lắm, thì xong cô mới thì cô bảo làm gì mà vi diệu nhỉ, cô thấy 3 cái chữ cái đấy, thì cô bảo có mỗi 3 chữ cái với chữ Việt Nam thì nó là gì mà vi diệu. Thế là cuối cùng sau cô mở ra thì nó muộn quá rồi, thì chỉ nghe thấy chú Phúc nói là nó là tế bào gốc. Thế là cô sướng quá, xong cô mới cứ hết chương trình rồi cô mới cứ nằm cô nghĩ, cô bảo hồi xưa mình đã nghe thấy người ta bảo là trẻ sơ sinh bây giờ người ta lưu trữ lại cái cuống rốn ấy để lấy tế bào gốc, khi nào lớn lên mà ốm đau thì là lấy cái tế bào đấy ra để chữa bệnh. Thế cô bảo bây giờ thế cô mà đại gia cũng không đủ tiền, mới có tiền để chữa chứ mình làm sao mà có. Thế là bắt đầu cô mê đến mức độ kinh khủng luôn. Thì xong thấy bảo đăng ký lớp 1, thấy lúc cuối giờ bảo đăng ký lớp 1 mà cô cuống quýt tít ngủ lên, vỡ cả thích ra. Thế là cứ quanh còn quẩn, đọc sợ không đăng ký được thôi. Thế là xong bắt đầu cô mới cứ chờ đến tối bắt đầu cô xem cô cũng cứ thấy là tuôn cái luồng ấy vào trán. Thế cô cũng nghe, cô mở ngay từ đầu cô nghe. Thế là cô hiểu bắt đầu cô lấy thì vào đầu cứ như là bơm bóng bay chứ không phải là bơm cái gì vào đâu, nó nhẹ mà nó căng hết cả đầu ra, căng lắm ấy, căng đến kinh khủng luôn. Thế nhưng mà sướng lắm. Thế xong bắt đầu cô mới bảo ôi sao mà sướng thế nhỉ, thế này sao nó lại tải thế. Cô cứ bảo sao lại tải thế. Ôi dồi ôi, sướng ơi là sướng. Thế là cứ xem mãi xem. Đấy là hôm đầu tiên là xem buổi tối đấy. Thì xong bắt đầu đi ngủ
đi ngủ thì bắt đầu ở đầu nó mới tụt hẳn xuống đến giữa sống lưng ấy, bắt đầu nó tụt xuống cái xương cụt, thế nào nó đi đâu mất, sau nó xiên qua bụng một cái. Cô bảo sao lại động đậy người đến mức độ kinh khủng thế. Sao cô sướng quá, cô cứ tưởng là mơ mơ làm sao lại có chuyện ấy được nhỉ. Thế tức là sáng sau thì bắt đầu cô lại dậy, cô nhận thì nó cũng sáng sáng như thế này, thế nhưng mà nhận xong thì hai cái mắt nó nhìn lên trên trần ấy, nó sáng hẳn một góc, nó sáng rực lên, sáng lắm ấy. Xong bảo sao lại tải thế, lại càng ngày càng mê. Thế xong bắt đầu cô mới bảo là thôi, thế thì cái này là đúng có thật rồi, nhưng mà vẫn cứ mơ mơ, vẫn không biết có phải thật hay không. Thế xong bắt đầu mắt cô tự dưng nó trong trẻo đến mức độ kinh khủng luôn ấy. Lúc đầu thì cứ như là có cái gì nó gai vào mắt rồi. Đi xe máy hoặc là đi gì thì không thể nào đi được, cô đã phải bỏ xe máy rồi. Thế mà xong là cầm điện thoại chỉ 5 phút xong là bắt đầu hoa hết mắt. Thế mà hôm thì coi như là suốt, cứ cầm điện thoại suốt từ ngày đến giờ, cứ liên tục mà mắt chẳng làm sao cả, càng ngày càng sáng ra. Đi ra ngoài không cần đeo kính gì cả, sướng. Mà cái mắt nó là nhanh nhất ấy, cái mắt nào nó ảnh hưởng một cái. Cô ạ, để con dịch cho khán giả cô nha, bởi vì là cũng câu chuyện cũng đã khá là có nhiều chi tiết rồi ạ, để con có thể dịch kịp cho mọi người, sau đấy thì cô sẽ chia sẻ tiếp ạ. Con cảm ơn cô. So hello everyone. So about my experience knowing NLG, that was when a friend of mine, so I have a few friends and we talk about health. And I sent her something on practicing Qigong, and she sent back to me this link that is called NLG. And I didn't know what energy was at that time, and it was just 3 letters, and she said that it is miraculous. I didn't understand what it was, but I was curious and I went online to search for it, and it was during the live stream in which Mr. Phuc transmit the energy actually. And so I just only heard about him spoke briefly about the stem cell activation, and because I have been following just through the media on stem cell for a while already. And when I listened to the media, the news, and they said that, you know, when babies are born now, they can take out the stem cell from the baby and put in the fridge or put in a special place for preservation, so that when the baby grow older, and if they have, should they have any condition or health problems, then they can take those stem cell out and reinsert into the body of the baby, or now probably the grown-up person, and that would help to treat the condition that they are having. So I've heard about that, but I was thinking to myself that, you know, I wish that I could, you know, have access to this kind of treatment, but maybe it's just only reserved for those who are wealthy, have money. Those who, so and I don't know when I will be able to have this, because of course you need to have money to know. When I heard Uncle Phuc talk about stem cell activation, I immediately was very interested in it because I know that this could help my condition. And so Mr. Lee, Chu Phuc, after that, transmit the energy. And I tune in and I listen, I look at his forehead and receive the energy, and immediately I could feel the energy coming into my forehead and stay there. And during that night, after that, I went to sleep. So it moved, you know, from my head into my stomach, and then, you know, my spine as well. And I felt lighter. My body felt lighter. And when I look up to the ceiling, I could see more clearly, and my eyes all of a sudden became brighter, and I could see clearly. And so I was very much, I was already interested in the subject, and I could see the impact of energy immediately on my body, and so I was very interested in energy. Yes, cô tiếp theo đi cô ơi, cô có thể chia sẻ tiếp ạ. Thế cái mắt thì là nhìn thấy rõ nhất. Thì xong bắt đầu cô mới sang
cô cuống đấy, cô sang cô nhờ cái chồng cái chị bạn giới thiệu ấy là đăng ký cho lớp 1. Thế mà vẫn chưa tin, cứ hỏi có đăng ký được chưa. Thì xong bắt đầu đến hôm 13 bắt đầu học lớp 1. Thế là học xong thì cái hôm ý thì bảo là buổi 1 thì kích thích tế bào não thì chỉ tập một buổi thôi. Thế là cô học xong đến 10 rưỡi rồi. Bắt đầu cô thức suốt đến tận lúc mà chụp được cái hình ý, xong lại lấy kính lúp để soi ra, để ghi ra các bước ấy, để sớm hôm sau là tập. Thế xong bắt đầu mới đi ngủ mà chẳng mỏi chẳng biết gì cả. Thế là tập được. Thế là vào học được đến hôm thứ ba của lớp 1 thì coi như là kết thúc. Thì đêm nằm ngủ thì bắt đầu nước mắt một bên nó chảy ra, tại vì cô bị huyết áp cao, cứ một tuần ít nhất là phải 2 lần là cứ toàn 210 với lại 110 với lại hơn 90, có đợt hơn 90 nhịp tim ấy. Thế nhưng mà cô cứ để thuốc, cứ mỗi lần như thế này để thuốc ở dưới lưỡi này thì là nó lại giảm đi, và lấy sấy vào chân ấy, lấy sấy tóc sấy vào chân, nên là nó mới đỡ đi. Và cứ thổi mồm ra như này mà cứ liên tục như thế bao nhiêu năm rồi mà vẫn không bị thật. Nếu mà bị thật thì cô chắc là bây giờ không nói được ở đây nữa. Thế là cứ như thế. Thế xong bắt đầu học xong lớp 1 rồi, bắt đầu cô nằm ngủ thì cứ một bên, cái bên yếu này đi bao giờ người hai bên nó cũng khác nhau, nó như hai người chấp vào nhau này. Thế xong bắt đầu cô mới thấy một bên mắt của bên yếu này nó cứ chảy nước mắt ra, mà bảo rõ ràng mình không khóc mà nó ra bao nhiêu là nước mắt. Thế là sau từ hôm giờ nhẹ nó cứ nhẹ dần đi, xong không thấy lệch như thế nữa. Mà cô suốt bao nhiêu năm cô không bao giờ cô ra được ngoài đường từ lúc 9 giờ trở về trước, coi như cứ 10 giờ mới ra được ngoài đường, chứ nếu mà ra sớm là cô quỵ luôn ở đấy. Thế là cuối cùng nó chảy nước mắt ra thì bắt đầu nó cứ nhẹ dần chẳng thấy cái gì nữa. Mà đo huyết áp thì nó không còn đến mức độ nó kinh khủng thế. Thì xong bắt đầu học lớp 1 xong. Lớp 1 xong thì lại vội vàng là chỉ có nghỉ được mỗi hôm 16, hôm 15 là sinh nhật chú Phúc rồi. Sau hôm 16 thì nghỉ một hôm, đến hôm 17 đã thông báo là đăng ký lớp 2 rồi. Xong lúc nào cũng chỉ lo là không đăng ký được đây, lo không đăng ký được lớp 1 này, lo không đăng ký được lớp 2. Thế là cuối cùng đăng ký được lớp 2. Thì xong bắt đầu học xong lớp 2 được mỗi một buổi. Mỗi một buổi xong thì bắt đầu cứ luyện tập, xong người nó cứ nhẹ bỗng ra. Đo huyết áp hôm nào cũng bây giờ chỉ có 140, 141 là cùng này, giảm được tận 60 độ ấy. Ôi dồi ôi, sướng. Mà từ ngày đến giờ cô chưa bao giờ nó lên được 150, mà trước toàn 210. Xong cô bảo bây giờ cô vẫn cứ cô mơ lắm, cô cứ bảo nửa thật nửa không ấy, cô vẫn cứ mơ như thế. Nhưng mà người cô sướng ơi là sướng. Thế xong bắt đầu cô cứ luyện tập xong thì trong cái thời gian mà cô bị huyết áp cao thì nó đã ngứa 6-7 tháng rồi. Nó ngứa đến mức độ mà cứ 2 giờ sáng là bắt đầu cô cứ dậy, cô gãi cô mẩn như bàn tay này úp vào nhau hết cả người. Thế bị 2 tháng như thế. Xong bắt đầu sang tháng thứ 3 thì bắt đầu ban ngày cứ mồ hôi ra là bắt đầu, cứ chỗ nào có mồ hôi là bắt đầu nó lại ngứa đến kinh khủng. Thì sau bắt đầu da nó cũng hơi vàng ở năm đến tháng thứ 5, tháng thứ 6 thì móng tay tôi như là bị cứ cắt cụt đi rồi mà nó vẫn cứ bị xước ra. Thế mà gãi xong đến nỗi là người trước không có một vết gì nhẵn thín, gãi bây giờ bắt đầu nó có sẹo ra rồi, sợ lắm. Mà nhìn sang người chị bạn so ra với nhau thì da mình đã bị vàng rồi, ôi hại lắm ấy. Thế là xong bảo có NLG này mà, nhưng mà lúc ý là mới huyết áp nó mới đỡ thôi, huyết áp nó đỡ nhưng mà cái ngứa thì nó giảm đi thôi chứ nó chưa đỡ hẳn. Sao bảo không biết là cái ngứa này có khỏi không. Nên là tập hết đến gần lớp 3 rồi thì tự dưng là ngứa đi đâu hết ý. Thế xong móng tay thì thôi nó cũng đỡ, nó không bị xước cái kiểu như thế nữa. Trước là cứ xước liên tục. Thế thì xong bắt đầu đến lớp 3 thì học được. Cô thì cô cứ tham lam học buổi, cô chưa bỏ một phút nào từ ngày học đến giờ. Coi như là học buổi đầu tiên thì cô đã nhận được 6 lần kích hoạt nghiêm chỉnh rồi. Thế xong mọi người toàn yêu cầu là thêm một lần nữa thì cô nhận là 7 lần. Đến hôm sau lại trục trặc viết các thứ đấy. Xong bắt đầu lại học thêm, nên là chú Phúc lại kích hoạt lại cho mọi người một lần nữa là 8 lần. Thế là 8 lần cô cũng nhận 8 lần.
Thế xong 2 lần cho cái lớp 3 ấy, cho lớp 3 tiếp ấy. Thế là cô lại nhận là 10 lần. Thế là cô nhận xong đến ngày 30. Thế nghỉ ngày 31 thì chưa biết cái gì cả, nhưng mà người nó vẫn nhẹ nhẹ bỗng hết rồi. Thế xong đến ngày 31 thì bắt đầu cô cứ thấy bình thường mà sướng lắm. Thế đến ngày mùng 1 nó lại đánh dấu một cái ngày là ngày mùng 1. Ngày mùng 1 thì cô dậy cô ra đổ nước phân mèo. Mọi khi cô cứ đeo khẩu trang, hôm ấy thì vội vội vàng vàng cô không đeo. Mà cô tự dưng cô không ngửi thấy một mùi gì. Sau cô dí vào cô ngửi cũng không thấy mùi gì. Cô bảo mình bị Covid hay sao ấy. Nhưng mà bao nhiêu từ ngày học NLG giờ chưa ra đến ngoài cửa thì làm sao mà bị được. Rất cảm ơn cô Kim ơi. Cô chia sẻ rất là nhiệt tình ạ. Con rất là cảm ơn cô, nhưng mà chắc là con lại phải dừng lại để dịch cho khán giả quốc tế cô bây nha. giờ là đỡ cảm xúc rồi đấy, nếu mà trước kia thì chắc là không nói được. So continue to share her experience with energy. Miss Kim said that, so after class 1, no, actually she received the transmission from Mr. Lee. She noticed the difference in her body and her eyesight. Immediately the day after, she went and she registered to class 1 and she took the class, and after a few days, so the class, she said 2 or 3 days, and after she took the class and she practiced on herself, her high blood pressure condition went away. She has been having this for a long time, and she said that before, every week she would have this sort of like this problem with the high blood pressure. She could walk out of the house if it's too late in the night, and she had to stay in bed quite a lot because of the high blood pressure condition. And usually her upper band measurement would be 210. Yeah, very high. But after class 1, she measured herself again, and it came down. And now, usually she would stay within the upper band. It's like 140. So down from 210 to 140 now. So you can imagine that her body, the blood pressure condition has been stabilized, and she's very happy about that. And then she went on and she was very anxious because it was for her, and she could see the miracle working in her body, and so she was very anxious to go on to 2, which took is kind of itching especially at night when she woke up. She usually a lot in the body.
apologize to everyone because I think that I was accidentally muted, so that's why people can't hear me. So let me explain again. So welcome back. I was saying that the internet was not very stable, and very much sorry for that. Was probably still in the weekend mode for the internet. But let's go back to our story. And Miss Kim has shared her experience on class 1. So class 1, she registered and the blood pressure came down, right? And then she registered for class 2, and the itching condition that she usually had during the night also went away. And she was very happy to see that. And then she went on to class 3, and let's go back to her to listen to her sharing on her journey with after class 3. Dạ, con chào cô tiếp tục chia sẻ về trải nghiệm của cô đi ạ. Thế là sau cô bị mất mùi, xong nửa tiếng sau cô vào cô nằm võng thì bắt đầu tự dưng cái mùi hương ấy nó tỏa ra thơm ngào ngạt ra như mùi hoa ngọc lan của cô hồi xưa ấy. Xong cô bảo sao lại có mùi nhiều như thế này, mùi gì đấy nhỉ? Mùi cứ nghĩ thơm lắm, cứ quạt nó vào thì càng thơm. Thế là cô cũng no, cô no mà sao nó lại lạ như thế này thì cô mới gọi cho bạn chị Thắng Trịnh ấy là cô làm sao cô lại ngửi thấy mùi hoa nhiều lắm mà nhà cô không cắm hoa bao giờ. 4 năm nay cô không cắm hoa, cô ốm cô không cắm hoa, cô chỉ có vẽ, cô nhìn màu cô lại sướng rồi. Ra chợ thì ngắm thôi chứ còn đổ cái nước hoa đi thì sợ lắm. Thế mà xong cô sợ, cô mới gọi cho bạn Thắng bảo làm sao mà cô lại ngửi thấy mùi hoa nó nhiều như thế mà chung quanh cả cái khu vực của cô không có hoa ngọc lan. Thế xong bạn ấy mới nhắn tin lại là cô đừng yên tâm, có khi nó là điểm lành đấy cô ạ. Thế là bắt đầu cô cứ ngửi ngát qua nửa tháng trời, đến tận 15 tháng 9. 15 tháng 9 thì bắt đầu hình như là không cho cô được nhiều như thế nữa, phải tiết kiệm đi. Thế là bắt đầu cô không ngửi thấy tự dưng như thế nữa, nhưng mà cứ giao tiếp với những người trong NLG thì nó lại bay ra. Chứ còn bình thường là không nhìn thấy, không ngửi thấy nữa. Cứ giao tiếp với mọi người thì nó bay ra. Thế xong bắt đầu đi ngủ thì thích lấy ra lúc nào thì nó tự dưng nó ra thôi, chứ nó không ào ạt như cái lúc đầu nữa. Thế là đến hôm 30, ở hôm 30 tháng 10 bị đau, hôm 30 tháng 10 bị đau bụng một cái thì nó mất đến hôm mùng 3 thì chú Phúc lại kích hoạt cho một lần, là lần thứ 10 thì bắt đầu sớm hôm mùng 4 thì cô lại lấy lại được bình thường, lại lấy được mùi hương đến tận bây giờ không bị mất nữa. Dạ, con cảm ơn cô rất là nhiều, để con tiếp tục chia sẻ với cả khán giả đang nghe nha. So after class 3, something else happened to her, right? So after class 1 and 2, her health condition pretty much have been resolved, the high blood pressure and also the itching condition. And class 3, she's describing her urine. She was outside the house and doing her household work. This fragrance, this beautiful perfume, fragrance kind of scent, and she was very surprised because it smelled she said that it would smell just like magnolia flower, and it was very clear, a very clear scent. And so she was very surprised, and she immediately she called one of the people in her network, in the supporters of NLG, and described the experience to him. And he said that, Miss, don't worry, it must be some good omen that is happening to you, because that doesn't happen to a lot of people. So she experienced that fragrance for 2 weeks. Yeah, very clearly for 2 weeks. And after that, it kind of like came down. But she said that every time that she's connected with energy people or people coming from energy, she could sense that smell, the fragrance smell, the fragrance scent again. So that is something that as a painter, and she said, as a painter, she paints a lot, and every time that she paints, she loves the colors of the flowers, and she loves the colors of things in general.
But for the sense, for the Sen, she never really came in contact with Sen before, and that was a very surprising experience for her, for an artist to come in contact with this fragrance. It enriched her experience quite a lot as a painter. Okay, dạ con chào cô. Mình còn 4 phút nữa, cho nên là con chắc là cô có muốn chia sẻ nhanh khoảng 1 phút gì nữa không? Sau đấy thì con sẽ chuyển sang kênh của Việt Nam để mọi người sẽ đón nhận năng lượng của chú Phúc ạ. Cô muốn nói một vài câu nữa. Thế là cô nói cho bạn Chí nghe Thắng Trịnh rồi. Thế trong cái chương trình cô học NLG thì có bạn Thắng Trịnh với lại bạn Ninh Đức Dục đấy, là giúp đỡ cô về cái công thức ý, là cô sướng lắm, cô yêu lắm ý. Cô bảo người trong NLG sao mà tình cảm thế. Thế là cô cứ liên tục là cô giao lưu thì cô cũng bảo với bạn Đức Dục là cô cũng ngửi thấy mùi hương ý. Thế là xong bạn Đức Dục cũng an ủi cô là cô cứ yên tâm là không sao đâu. Thế là cuối cùng là suốt từ ngày đến bây giờ là cô cứ thích lấy lúc nào ra là lấy được cái mùi hương đấy. Là cô bây giờ cô lấy được cả NLG, được cả năng lượng gốc và cả mùi hương. Cô coi như là NLG là bảo bối của cô. Ngay từ cái hôm đầu tiên cô đã nghĩ là nó là bảo bối của cô rồi, tại vì cô chưa bao giờ cô cảm thấy cô có một sức sống nó sung sướng đến mức độ như thế. Cô lúc nào bạn bè này, hàng xóm toàn bảo cô là sắp chết rồi, đến mức độ như thế cơ mà. Đến cái người bạn bảo cô là sắp sửa mất rồi ấy, nhưng mà bạn ấy cuối cùng bạn lại mất trước mình, khổ thế chứ. Thế xong mình cũng no nhưng mà cô có bản lĩnh lắm, mất cũng không sao cả, không có cái gì nào đáng sợ, nó là số phận hết rồi. Nhưng mà cuối cùng số phận lại cho cô đến NLG, chắc cô phải sống thật lâu để cô đi ra xã hội, cô làm hết sức mình. Như là cô học mỹ thuật ý, cô mê đến mức độ không thể nào cô rời xa được nó nữa. Thì bây giờ mỹ thuật chỉ là thứ hai và cái đấy là thứ nhất. Thế còn bất kỳ cái gì trên đời cô không còn thích cái gì hơn nữa. Cô sướng lắm ấy. Lúc nào chỉ mơ thì chú Phúc suốt ngày ở nhà cứ mở tivi ra to tướng, nhưng mà chỉ có nhìn chú Phúc nói chuyện với lại chia sẻ là cô cứ biết hết, cô nhớ hết, không còn một cái gì nội dung mà cô không biết nữa. Đến nỗi cô thuộc thì cô bỏ hết các thứ, cô không có động đậy. Đến phim cô cũng không xem, đến mức độ như thế. Cảm ơn cô. Yeah. So she was sharing, but I think that I probably will have to do the translation after the transmission. So let's reach out to our Vietnamese channel so that we can receive the energy from Mr. Lee. And then after that, we'll come back to our story. So just sit back, relax, be receptive to the energy, and focus your attention on Mr. Lee's forehead, please. Sorry, the internet is a bit slow. Yes, very much apologize for that. So let's, and even if you can't see Mr. Lee, 9 o'clock when he's doing the transmission, yes. NLG trúng đồng Việt Nam. Mời quý cô bác anh. Rồi thì nhận được năng lượng hết. Dạ rồi, con mời chú. Đến thời gian để các anh đón nhận nguồn năng lượng chữa lành. Chú mong các anh chị em chuẩn bị trong một tư thế
của tình thương yêu nha. Bây giờ chúng ta bắt đầu. We're starting now. Chị cho chú thời gian nha. Bắt đầu.
Yes, so welcome back, everyone. And I hope you have well received energy. Sometimes when we are in the process of breakdown, or it was disrupted for the moment, but don't worry, just use your imagination and focus. Still keep tuning in, even though the internet might not be there, but effectively you can still tune in and receive the energy when you are consciously tuning in to receive the transmission. Yeah. So okay, and welcome back to our story today with Miss Kim. And as she was explaining just before we went on to the transmission, was that so her friend, she was living in the neighborhood, and her friends all say to her that, oh, you look very weak, you look very frail, and maybe they suspect that she could not go on living for too long. But she said that thanks to energy, now her life completely changed. She felt she's feeling very happy and healthy, and you know, at least one of them have already passed away, has passed away already, and but for her, she had the fortune to come to know energy, so therefore she's still living happily and healthy, and she cannot wait to bring this to the world. And as a passionate artist, she said that when she came to practice art, she was very much absorbed into the art, right? She could, you know, give up all things in the world just to practice the arts. And now when she comes to energy, and she's now very much absorbed into energy, she's always all day, all the moments, could also foresee herself of giving up all things in order to just dedicate herself to the practice of energy and the practice of helping others with this wonderful method. So I would like to bring her back, but I could not see her. Someone please make me a co-host so that I can bring her back, or could well, if while waiting for technical team to bring her back, Tín ơi, Tín có thể cho chị làm co-host được không, để chị có thể mang cô Kim trở lại với. Hiện tại chị đang không có co-host. Ok, hoặc là em mang cô trở lại giúp cho chị nha. Cảm ơn Tín nhiều. So while we are waiting for Miss Kim to come back, and I'm not sure if technical team can help do that. Oh, I'm co-hosting now. So maybe yes, cô Kim ơi, cô có thể mở video không ạ? Đây cô mở đây. Dạ, cô mở thì con mới có thể đưa cô trở lại gặp mọi người được ạ. Cô sao cô ấn vào nó không được nhỉ? À đây. Cô cứ thử đi. Bắt đầu của tôi là được. Ok. Well, here she is. Welcome back. So, Miss Kim, it's been there are a few glitches for today's live stream in terms of technical and the internet, but I think we all have heard her story and we could feel her enthusiasm. So she's now sharing her next step. Cô Kim, cô có thể tiếp tục chia sẻ đi ạ. Cô đang nói về việc cô mong muốn được lan tỏa energy như thế nào ạ? Cô bắt đầu ngày mai là cô có người để cô giúp rồi. Cô sướng lắm. Cô tự tin rồi, bây giờ người cô coi như nhẹ nhõm hết, mà nấy năng lượng vào rất nhiều, nhưng mà nó không nóng như hồi xưa nữa. Thì cô cảm giác như là cô đầy đủ nắm rồi ấy. Thì cô chia sẻ, và ít nữa coi như là đi lại được thì cô sẽ đón chị của cô ra, cô chữa bằng khỏi thì thôi. Tại vì cô thích lắm ấy, cô sướng ơi là sướng.
Thế còn bây giờ mà mai là cô bắt đầu có người để cô thực tập rồi thì sẽ đông. Cô sẽ đem hết tâm huyết của mình ra làm, có khi quên ăn mất ý. Thế nhưng mà chú Phúc chú ấy giận bảo là phải yêu bản thân mình trước, tại vì trước kia cô không yêu bản thân mình, cô chỉ có đi thương mọi người khác nhiều quá nên cô mới bị ốm nặng đến như thế. Thì bây giờ cô cũng biết rồi thì cô không dám làm như thế nữa. Thì bây giờ cô đầy đủ năng lượng rồi, bắt đầu từ ngày mai là cô bắt đầu cô lan tỏa ra xã hội, mà cô lan tỏa hết sức luôn. Cô nhìn những người ốm cô thấy khổ lắm, cô đau khổ quá rồi, người ta nhìn cô bằng cái mắt mà lo lắng đến kinh khủng, như không biết chữa bằng cách nào. Thế bây giờ cô gặp được cái NLG rồi thì cô sướng lắm, không còn cái gì bằng nữa. Và cô nói thật, trong cái NLG này không thể nào nói dối được đâu, nó là cái cảm xúc thật mà cô chia sẻ với NLG Việt Nam rồi. Coi như là hôm nào cũng có cảm xúc riêng của mình từ hôm bắt đầu gặp đến giờ. Cô sung sướng lắm, không cái gì bằng, và cô sẽ cố sống đến 120 tuổi, cô sẽ 60 năm nữa, gần 60 năm nữa cô đi chia sẻ. Cô sướng ơi là sướng. Và cô mong tất cả mọi người mà gặp NLG thì cố gắng đăng ký. Đăng ký bằng được. Nếu mà người ta không đăng ký được, người ta vào học người ta không yên tâm. Thế là cứ mỗi khi đến năm 1 thì nào cô cứ chỉ lo người ta không đăng ký được thôi, chỉ lo mỗi thế giống y như của mình ấy, thì người ta không yên tâm được. Có đăng ký được thì người ta mới học, mới yên tâm được. Thì nhưng mà may chương trình này mở ra là thôi, lớp 1 không đăng ký chậm thì cũng được, thì đã đỡ bao nhiêu người rồi, cô sướng lắm. Thế nhưng mà cứ đăng ký được thì mới yên tâm học, thì người ta mới tin tưởng, không người ta chỉ vào chơi thôi. Thế là cô bây giờ cô chỉ có mỗi điều là cô lo người ta không đăng ký được thôi. Với lại cô sẽ nhiệt huyết hết mức độ bằng cái sức của mình, tại vì cái mong muốn của cô nó thành sự thật rồi. Tự dưng là có một cái sức khỏe nó phi thường như thế, mà lúc nào cô cũng mơ không biết, cứ nửa tỉnh nửa mơ. Nhưng bây giờ là cô biết ăn chắc rồi, bây giờ cô biết chắc là sự thật rồi. Bây giờ cô chỉ muốn là NLG lan tỏa được hết ra khắp thế giới, không có một nhà nào là không có NLG cả, thì sung sướng lắm. Ai nhìn thấy nhau cũng vui tươi, cũng yêu thương nhau, cũng đầm ấm, không còn cái chuyện nọ chuyện kia trên đời nữa. Cô sướng lắm. Cô chỉ mong thế thôi, cứ ai nhìn thấy nhau cũng yêu thương nhau, chứ không phải là nhìn thấy thì cái kiểu cứ như là thương hại nhau, là ốm như thế nọ thế kia. Nhìn thấy nhau chỉ có vui tươi thôi là cô sướng nhất. Cô được cái là cô cứ ông trời ông cho hay sao, cứ ai mà muốn cãi nhau với mình ý, thì mình tự dưng chỉ nói được một câu thôi, xong bắt đầu là ông trời ông bắt câm luôn và tai điếc luôn, không nghe thấy cái gì cả. Thế cho nên từ bé đến giờ chưa cãi nhau được với ai được lấy nổi lấy 2 câu. Cứ câu thứ nhất chỉ nói được câu, nhưng mà chưa được nửa cái thì đã coi như là tịt tai tịt mồm rồi. Mà lần đầu tiên thì cứ tưởng là mình bị câm, thế nhưng mà hóa ra là không phải. Thế xong đến lúc bình thường thì nó lại bình thường. Nhưng mà cô bị 3 trận như thế rồi, cô thấy người ta cứ tấn công cô thì cô chỉ nói được một câu thôi, xong là tai điếc, mồm câm luôn, mà câm thực sự không nói ra được ý. Thế là cuối cùng mình không bị tác động bên ngoài những cái gì nó ảnh hưởng quá. Và trong khi đó kháng sinh thì lại cứ uống vào cái thì là bắt đầu cứng hết cả bụng, không tiêu được nữa. Thế là trong người mình rất là trong sạch, lúc nào cũng chỉ đánh gió bằng cái cạo gió, bằng trứng, với lại bằng, hoặc là bằng hồi xưa thì bằng cúc tần như các thứ. Già rồi nó nhiều bệnh quá thì cuối cùng là nó sinh ra cũng quá là nhiều bệnh, coi như ai nhìn cũng thương hại. Về đến đây là ai cũng thương hại, bảo hay là đói ăn mà không đói ăn tí nào, nhưng mà mỗi tội là nhiều bệnh quá.
Dạ, cô ơi, con nghĩ là chắc chắn là con sẽ phải mà mang cô trở lại trong một chương trình trong tương lai á, để cô chia sẻ khi mà cô đã đi chữa bệnh cho mọi người á. Còn ngày hôm nay thì con nghĩ là chắc là thời lượng của chúng ta có hạn á, cho nên chúng ta sẽ dừng ở đây. Con sẽ dịch cho mọi người tiếp và sau đấy là chúng ta sẽ chào tạm biệt, và con hẹn cô chắc chắn là trong tương lai khi mà cô đã có kinh nghiệm chữa cho nhiều người rồi thì con sẽ mời cô quay trở lại cô nha. Dạ. So, hello everyone, welcome back. Yes. She is very, you can probably tell from the way that she speaks, she's very much enthusiastic about energy now. She said she's very confident and very certain now about the method. And tomorrow, she will be in contact, she will be treating her first patient. So she will be supporting the first one. And after that, she said that she will bring her sister out, into the city as well. And she will be supporting her sister so that her sister can speak again. So I think that we will have to bring Miss Kim back for another episode in the future when she's very well versed in helping others and treating all kinds of conditions with energy. Because that's her passion now, as she said. But for today, live stream, I very much again apologize for the technical glitches here and now, but I hope you have still heard the story in the future. Thank you very much for watching again. Happy Monday and happy the new week to everyone, and much love to you from Vietnam and from NLG. And con cảm ơn cô Kim, and thank you very much, Miss Kim. Hello and goodbye. Goodbye everyone, and see you again next time. Con chào cô ạ, con tạm biệt cô ạ. Cô cảm